Xin chào tất cả mọi người, hôm nay chúng mình sẽ cùng make up với những cái sản phẩm đến từ nhà Dolce & Gabbana Beauty nha. Thì đợt đó Diệp cũng chỉ mua có 2 cái sản phẩm rồi đó, chính là son môi và phấn má. Nhưng mà trùng hợp thì những cái shampoo, những cái sản phẩm mà Diệp được tặng kèm á thì nó có bao gồm cả kem lót, kem nền và mascara nữa. Cho nên là trong cái layout make up ngày hôm nay tận dụng được cái nào thì Diệp sẽ tận dụng cái đó, cũng như là sẽ cho mọi người xem và review chi tiết từng món một ha. Trong mấy cái sản phẩm ở đây thì Diệp cũng chỉ có test duy nhất là cái sản phẩm son môi thôi. Cho nên là Diệp cũng giống như mọi người là rất là tò mò không biết là chất lượng của những cái sản phẩm khác nó sẽ như thế nào. Cho nên là mình sẽ cùng khám phá ở trong cái video này. Và đặc biệt là riêng với son môi, mọi người nhớ là phải xem đến cái đoạn mà Diệp review em nó, và Diệp chắc chắn là mọi người sẽ không thất vọng. Bây giờ Diệp sẽ đi tẩy trang và sửa soạn lại da mặt của mình nha. Đây là cái mẫu sample mà hôm đó Diệp được tặng, để mình mở ra nha. Mình vừa có primer và mình vừa có foundation luôn. Đây là tất cả những cái tone màu mà mình có thể lựa chọn cho foundation, rất là đa dạng đúng không mọi người, và Diệp nghĩ là ai cũng sẽ lựa chọn được một cái màu mà nó phù hợp với bản thân của mình á. Tiếp theo là bên đây là người ta cũng sẽ tặng cho mình không chỉ tặng một tông mà người ta sẽ tặng cho mình rất là nhiều tone để mình có thể lựa chọn cái nào phù hợp với da ha. Còn đây là primer. Cái chất kem lót của nó không quá cứng cũng không quá mềm nhũn, nó giống như là kem tươi vậy đó mọi người. Ở bên trong sản phẩm thì có chứa bergamot, nhưng mà khi mà Diệp ngửi như thế này thì cái mùi cam chanh của nó không quá là rõ lắm đâu mọi người. Bên cạnh đó là có chứa HA ha, giúp cho là cấp ẩm làn da này, với lại là khi mà Diệp thoa lên da Diệp cảm nhận được là nó che được, nó lấp lại cái lỗ chân lông của mình khá là ok đó. Và Diệp rất là mong chờ tí nữa Diệp sẽ đánh keo nền lên xem là nó sẽ như thế nào nha. Và giữa các cái tông này thì Diệp nghĩ là mình sẽ hợp với tông Neutral 12. Ok. Cái chất kem nền của nó khá là lỏng nha. Diệp xé như thế này mà để nghiêng nghiêng là nó bị chảy ra nè. Cái màu này nó tối hơn da của Diệp nhiều lắm mọi người ơi, chết rồi. Diệp lựa cái màu này nó hơi tối rồi. Ôi dồi ôi. Trời ơi, mọi người không tưởng tượng được là Diệp thoa kem nền, nhưng mà Diệp thấy giống như là Diệp đang thoa serum vậy đó mọi người. Tại vì nó vừa mỏng nhẹ mà nó dàn chảy rất là đều và nó xen vào từng cái lỗ chân lông của mình. Ok, bây giờ Diệp sẽ tán nó ra nha. Mọi người xem nó vô cùng là mỏng luôn. Diệp chưa bao giờ thấy cái kem nền nào mà nó mỏng nhẹ đến như thế này. Nó giống như là một cái dòng serum nâng tông, mà là nó có đa dạng các cái tông thôi, chứ thật ra là nó lỏng y như serum đó mọi người. Trời ơi, rồi kiểu này rồi con không biết là có che khuyết điểm được tốt hay không. Trước mắt thì Diệp sẽ đánh ra cho mọi người xem nha. Vấn đề là do cái tông da này nó quá tối so với gương mặt của Diệp thôi. Chứ còn một tí nữa bên nửa mặt này Diệp sẽ lấy một cái màu sáng hơn cho mọi người xem. Còn riêng đối với cái chất kem của nó khi mà lên da của mình á, nó mỏng tuyệt đối, không thể nào mỏng hơn được nữa. Và Diệp đã tẩy trang luôn ở bên này để mà mình đánh một tông giống như bên này cho nó đồng nhất nha mọi người. Theo mọi người thấy thì nó có sáng quá so với da mặt của Diệp không? Diệp thấy cái tông này thì nó khá là ok. Đầu tiên phải nói là Diệp quá ấn tượng với cái độ mỏng nhẹ và tự nhiên của sản phẩm này khi lên da của mình. Và thậm chí là mình còn không gọi nó là foundation, mà nó được gọi với cái tên là Blueberry Nutri-Tint Fresh Skin Tint. Bình thường mình chỉ biết đến lip tint thôi. Hôm nay mình có thêm một cái sản phẩm với một cái khái niệm. Đây là lần đầu tiên mà Diệp biết đến cái tên sản phẩm này, đó chính là Skin Tint. Bởi vì mình cũng có thể mường tượng ra được là ý muốn ám chỉ là cái sản phẩm này, cái chất của nó như thế nào, hay là cái công dụng, cái tính năng của nó như thế nào rồi. Thì đọc qua cái tên mình cũng có thể mường tượng được. Nhưng mà Diệp không ngờ là nó lại mỏng đến như thế này. Và Diệp còn đang suy nghĩ là nếu như mà các cái sản phẩm foundation Diệp đang sử dụng mà nó hết á, thì chắc là Diệp sẽ mua cái em này. Mỏng, bóng, nhẹ, tự nhiên. Và cái độ bóng này nó không phải là một cái độ bóng dầu,
Mà Diệp cảm nhận là theo như Diệp nhìn ở trong cái gương này ở ngoài thì Diệp thấy là nó rất là tự nhiên và nó tệp vào làn da của mình vô cùng. Thậm chí là vào những cái ngày ví dụ như là có hơi lạnh lạnh se tí xíu tầm mùa thu mùa đông mà Diệp đánh cái lớp nền này xong Diệp ra đường luôn. Diệp không cần phải phủ phấn thêm cái gì nữa, tại vì Diệp quá là thích cái lớp nền căng bóng này. Và với một cái chất nó mỏng nhẹ tự nhiên như thế này thì Thiết nghĩ là chúng ta cũng không quá là nên mong chờ vào cái việc là nó sẽ che được khuyết điểm nhiều cho mình. Mặc dù vậy thì với những cái khuyết điểm như là gân máu nè, hay là da bị đỏ, da không đều màu các kiểu, thì khi mà Diệp sử dụng cái em này, mọi người cũng thấy ha, là nó giúp điều chỉnh thông da của Diệp khá là ổn. Bên cạnh đó thì cái mức độ che khuyết điểm Diệp chấm nó tầm 6.5 cho đến 7 điểm. Diệp thích cái lớp căng bóng này quá đi. Nhưng mà do là Diệp còn phải test cho mọi người xem cái phấn má, cũng như là test một số những cái sản phẩm phía sau đó nữa, cho nên là bắt buộc Diệp phải set cái lớp make up này lại bằng một lớp phấn phủ. Và bây giờ mình sẽ test sản phẩm tiếp theo, đó chính là phấn má. Cái phấn má này thiết kế rất là đẹp luôn mọi người. Cái hộp nó siêu sang, siêu đẹp. Nói chung trong tất cả những cái sản phẩm phấn mắt mà trước giờ Diệp dùng á, thì Diệp thấy cái em này là một trong những cái em mà nó có cái thiết kế mà nó đẹp như thế này và nó hài lòng Diệp vô cùng. Mọi người thấy nó màu trắng ha, bên cạnh đó là kết hợp với cái viền vàng nè. Trời ơi, em sang phải biết luôn. Và một cái điểm quan trọng nữa đó chính là trong cái hộp này có cả phần gương nha mọi người. Đó, có cả phần gương cho mình, chỉ là mình phải chuẩn bị thêm một cái phần cọ nữa để mà có thể đem em nó ra ngoài để mà mình dặm lại. Và cái màu mà Diệp hôm đó chọn là một cái màu hồng đào, hồng baby, hồng san hô. Ok, mình sẽ dùng cây cọ này nha. Ô, Diệp lấy một cái lượng rất là ít. Nhưng mà Diệp vừa chạm cái đầu cọ lên da mặt thì Diệp thấy cái phần mà khải sáng nhông, tức là cái mức độ mà lên màu của em nó rất là tốt nha. Diệp sẽ đánh lên thêm một lớp nữa để cho mọi người có thể nhìn thấy rõ ha. Đôi khi á, về cái phần má hồng á, Diệp nhìn ở ngoài thì Diệp thấy Diệp ưng ý rồi, vừa đủ để Diệp sử dụng rồi và Diệp cảm giác tự tin nhất. Tuy nhiên là để mà lên video để cho mọi người có thể nhìn thấy được rõ ràng thì Thiết nghĩ là Diệp phải đánh 2-3 lớp như vậy. Cái độ lên màu của em nó rất là tốt nha, cho nên là có một cái lưu ý đó chính là khi mà mọi người sử dụng á, mình sử dụng cọ hay là sử dụng tay cũng vậy, thì mình nên blend nó trên một cái bề mặt khác, sau đó hẳn đưa lên trên má nha. Tại vì như hồi nãy một tí hơn là Diệp lấy ít đó, chứ nếu mà Diệp lấy nhiều tí xíu nữa là chắc chắn nó sẽ bị vón một cục ở trên má của mình luôn. Tại vì cái chất phấn của nó rất là ăn và cái màu của nó lên cũng khá là ok, hơi đậm nha. Cho nên là mình sẽ nhẹ nhẹ tay cho đến khi nào mà mình đạt được một cái màu mà mình mong muốn. Ở đây là Diệp đã đánh lại rất nhiều lần và đây là một cái màu nó khá là đậm so với cái layout bình thường của Diệp rồi đó. Để mà lên hình mọi người có thể nhìn thấy nó kỹ hơn. Và bây giờ mình sẽ đến với một cái phần mà Diệp mong chờ nhất ngày hôm nay, chính là test cho mọi người xem hai cái em son này. Ok, mình sẽ mở ra xem. Và đây là một cái màu hồng cam đào. Khi mà mọi người đánh lên môi thì cái màu này nó sẽ giúp cho mình có một cái layout rất là nhẹ nhàng, trẻ trung, nữ tính. Bởi vì nó có một tí xíu nước nhẹ đó, nó sẽ tệp vào môi của mọi người, tệp vào da của mọi người. Nói chung đây là một cái màu mà Diệp nghĩ những cái bạn mà tone ấm chắc chắn sẽ phải có một em màu như thế này. Ok, nói nhiều quá, bây giờ Diệp sẽ test luôn cho mọi người nha. Diệp nôn dữ lắm rồi. Tại vì từ cái ngày mà test ở cửa tiệm đến bây giờ thì Diệp về nhà mình cũng chưa có test lại á, cho nên là rất là nôn. Diệp chờ đến cái ngày hôm nay để Diệp quay cái clip này để mà test cho mọi người cùng xem luôn. Trời ơi, cái chất son nó lên môi đẹp điên. Diệp thực sự là không thích son matte, bởi vì môi của Diệp là môi khô á, cho nên là khi mà Diệp sử dụng những cái son matte này nó rất là dễ khô, rất là dễ bị tróc da rồi các kiểu. Nhưng mà cái ngày hôm đó, cái ngày mà Diệp test đó là tầm khoảng 4 giờ chiều, thì khi mà Diệp về đến nhà nó vẫn còn cái lớp son đó, và đến khuya đến tối tầm 10 giờ 11 giờ Diệp chuẩn bị tẩy trang đi ngủ á, thì là nó vẫn còn y thinh ở trên môi của mình. Bên cạnh đó là Diệp nó cũng không có cái tình trạng là nó bị bong hay là nó bị tróc cái lớp da chết như là những cái dòng son trước đó Diệp đã sử dụng. Diệp cực kỳ ấn tượng ở cái điểm đó, bởi vì nó vừa matte, nó vừa mang lại cái cảm giác không có miếng độ ẩm nào. Mình nhìn bằng mắt là không có thấy độ ẩm, nhưng mà mọi người sờ như thế này hoặc là mọi người bậm nhẹ lại thì sẽ cảm giác được là nó vẫn có một cái độ ẩm nhất định. Và cái độ ẩm này nó duy trì được trong một cái thời gian quá lâu. Tại vì đợt đó là 6-7 tiếng đồng hồ nhưng mà Diệp vẫn chưa bị bong da chết lên. Một trong những cái điều mà Diệp cảm thấy nó rất là thần kỳ mọi người. Tại vì Diệp đã thử rất là nhiều những cái dòng son matte, thậm chí là Diệp toàn sử dụng những cái dòng son đắt tiền thôi,
nhưng mà nó vẫn không có phù hợp với Diệp và không đáp ứng được những gì mà Diệp mong đợi, cho đến khi Diệp sử dụng cái em này. Diệp thề là Diệp sẽ mua đi mua lại cái dòng son này rất nhiều lần, và đợt sau Diệp chắc là sẽ lựa thêm nhiều cái màu khác của cái dòng son này nữa. Diệp quá là ưng và cái chất nó lên tay như thế này đây. Diệp cho mọi người xem là cái chất nó lên tay như thế này, nó lắp hết tất cả mọi cái đường gân hay là mọi cái nếp nhăn của mọi người, nó che đậy lại và nó ra một cái lớp màng nó mịn phải nói luôn ấy. Diệp không biết là phải dành cái lời khen nào cho em nó nữa, bởi vì đây là một trong những cái dòng son matte đẹp nhất mà trước giờ Diệp đã từng sử dụng qua. Trời ơi, đến cái độ mà bám dính của nó ở trên môi cũng làm cho Diệp hết sức là bất ngờ. Tại vì Diệp uống nước thì thường mình uống bằng ống hút đó mọi người, thì bình thường là khi mà mình uống ống hút thì nó sẽ dính lên ống hút dù ít dù nhiều, đúng không? Còn cái em này thì phải nói là và từ nay Diệp không còn sợ cái vấn đề là khi mình uống ống hút mà bị dính quá nhiều nữa. Xuất sắc, mọi người đã cảm thấy em nó đủ ưu điểm để mà mọi người có thể xuống tiền mua em nó hay chưa? Trời ơi, quá xứng đáng. Chưa, còn một cái ưu điểm lớn nữa, đó chính là cái độ bám của nó ở trên môi của mọi người vô cùng lâu. Và Diệp chắc chắn nếu như mọi người ăn uống nhẹ hoặc là chỉ uống nước hoặc là như thế nào đó thì 100% là sẽ không bao giờ có cái tình trạng nó bị trôi son ở trên môi của mọi người. Ok, bây giờ Diệp sẽ test cái màu son mà Diệp yêu thích nhất. Mọi người nhìn cái vỏ thôi là cũng biết là em nó rực rỡ như thế nào rồi. Diệp rất là ít khi đánh full môi, bởi vì như mọi người cũng thấy thì môi của Diệp có cái size nó hơi to. Bên cạnh đó là nó cũng không có cái viền mà gọi là cái viền đẹp ấy, để mà mình có thể ra hình trái tim hay là cái này cái kia. Thế cho nên là thường Diệp sẽ đánh nhẹ hoặc là đánh kiểu loang màu từ trong ra ngoài các kiểu. Nhưng mà riêng với những cái màu đỏ như thế này thì Diệp lại rất là thích. Cũng như là dạo gần đây Diệp mới biết là mình cũng khá là hợp với cái việc đánh full môi, nhưng mà nó là cái màu đỏ tươi như thế này. Và đây là một cái màu mà Diệp nghĩ là mọi tông da đều có thể phù hợp được, bởi vì nó là một cái màu khá trung tính và là một cái màu khá là cơ bản. Bây giờ thì mình sẽ đến với cái tiết mục là test cái em son bóng này nha. Đây chính xác là em lip oil chứ nó không phải là một cái dòng lip closure, là một cái dòng son bóng bình thường mà nó là lip oil nha mọi người. Tuy nhiên giống như là một cái dạng dầu dưỡng, nhưng mà do là ngày hôm đó ở cửa tiệm thì Diệp cũng có hỏi kỹ thì cái chị nó bảo là vẫn sử dụng được, sau khi mà mình đánh son xong rồi mình đánh cái em này lên thì hoàn toàn bình thường. Thế cho nên là Diệp mới quyết định là mua em nó. Với cái màu mọi người cũng thấy rất là dễ thương, một cái màu xanh da trời, trời ơi rất là baby luôn. Và cái thiết kế của nó cũng siêu đẹp nha mọi người, cầm vô cùng là nặng tay. Và Diệp đã bôi cái lớp son đỏ đi, đánh lại một cái lớp son hồng như ban đầu để mà Diệp có thể test cho mọi người. Tại vì là cái son đỏ lúc nãy nó chỉ hợp với cái style lúc nãy thôi. Nếu mà Diệp đánh cái son bóng lên trên cái nền màu đỏ lúc nãy thì nó không có đẹp mọi người. Thế cho nên là Diệp quyết định là Diệp bôi đi và Diệp đánh lại cái màu hồng lúc đầu. Nhưng mà với một cái trường hợp như môi của Diệp thì Diệp mà bôi tới bôi lui, Diệp đánh như thế này chắc chắn nó sẽ bị tróc cái lớp da chết lên. Tuy nhiên là với cái sản phẩm này thì không có cái tình trạng đó nha, và đó là một trong những cái điều mà Diệp thích nhất ở cái em son này. Ok, nói nhiều quá, bây giờ mình sẽ vào vấn đề chính. Dễ thương á mọi người. Nó lên môi của mình với cái màu này thì mọi người chắc chắn là cũng sẽ đoán được là nó sẽ có một cái vị the the. Nhưng mà cái the này nó rất là nhẹ nhàng ở trên môi chứ nó không có quá là cay nồng nha. Và nó làm cho đôi môi của mình cảm giác là nó hơi phồng nhẹ nhẹ ra. Môi hơi phồng nhẹ ra, căng bóng, mềm mướt và cấp ẩm thì phải nói là trời ơi, mọi người có biết không, là với 4 cái sản phẩm như thế này, không, còn có cả kem nền và kem lót nữa đúng không? Thì là với những cái sản phẩm này mà Diệp test, Diệp quay cái video này từ lúc 5 giờ chiều, bây giờ đã là 7 giờ tối rồi đúng không? Trời, từ lúc còn rất là sáng bây giờ đã sập tối luôn rồi. Thì sau khi mà Diệp trải nghiệm qua một vài những cái sản phẩm đến từ Dolce thì Diệp thật sự không có một cái sản phẩm nào mà Diệp có thể chê được hết. Tại sao lại có thể tức là nó phải có cái vấn đề là khi mà mọi người sử dụng bất kỳ một cái thương hiệu mỹ phẩm nào thì sẽ có những cái sản phẩm mình ưng, rồi có những cái sản phẩm mình không ưng, tức là nó sẽ phải có một cái sản phẩm chủ đạo của nó đúng không? Còn nếu mà để đưa cho Diệp nhận xét
là lựa ra một cái sản phẩm best seller hay là lựa ra một cái sản phẩm tốt nhất của Dolce thì Diệp thật sự không biết lựa như thế nào luôn. Tại vì Diệp sử dụng cái nào Diệp cũng thấy nó rất là thích hết. À không, với cái em kem lót thì Diệp không ưng cho lắm nha. Tại vì nó rất là nhanh khô vào làn da của mình. Với lại đánh cái lớp kem lót xong rồi đánh cái lớp kem nền lên thì Diệp thấy là nó không có được mướt như mình tưởng tượng nha. Cho nên là đối với kem lót thì Diệp không đánh giá quá cao. Còn riêng kem nền thì quá là mỏng, quá là tự nhiên, lên da của mình siêu căng bóng vừa phải, mang lại cho mình một cái độ cái giao diện make up vô cùng là tự nhiên. Và thậm chí mọi người có thể để nguyên cái độ căng bóng đó đi ra đường mà không cần phủ phấn thì nhìn mặt mọi người vẫn rất là xinh. Cái khả năng mua lại của mình rất cao nha. Cho nên là đối với kem nền thì Diệp sẽ mua thử nè. Son là chắc chắn sẽ mua lại rồi đó. Còn với riêng cái em này Diệp đang cũng có sử dụng rất là nhiều những cái dòng phấn má mà nó cũng quá là tốt và Diệp cũng quá là hài lòng rồi. Cho nên là để mà hỏi có mua lại em này không thì chắc là Diệp sẽ phải suy nghĩ thêm tí xíu nữa. Rồi Diệp sẽ quyết định sau ha. Còn các cái sản phẩm khác là sẽ mua lại. Cảm ơn mọi người rất là nhiều và hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo.